Ông Lý mang bó dây thừng lên vai, đi qua nhà Hồ Quân như mỗi buổi sáng khác để lên núi chặt củi. Trời tháng giêng lạnh, sương chưa tan hết trên mái ngói mới. Nhà Hồ Quân nằm ở khúc quanh, mái ngói còn sáng màu, chưa kịp bám bụi mưa nắng. Cả thôn đều biết ngôi nhà này là nhờ tiền của chính quyền và tiền của dân làng góp lại để xây cho một gia đình nghèo nhất trong vùng. Cửa nhà mở hé. Ông Lý dừng bước. Giờ này, Quân thường đã ra đồng, cửa đóng then cài. Ông định bước tiếp, nhưng có gì đó khiến ông ngoái lại nhìn. Nhà vắng hoe, không một tiếng người. Ông nhìn về phía ngưỡng cửa. Một đứa trẻ đang nằm ở đó. Ông Lý thả bó dây thừng xuống đất, chạy lại. Máu đã khô một phần trên tóc đứa bé, phần khác vẫn còn ướt. Ông nhận ra khuôn mặt đứa trẻ đó là Dũng, con trai của Quân, 8 tuổi. Đứa trẻ vẫn hay chạy ra sân chơi mỗi khi ông đi ngang qua. Dũng, cháu có nghe chú không? Mí mắt thằng bé động đậy. Nó cố nhấc một cánh tay lên. Ngón tay run run chỉ về phía cầu thang lên tầng 2. Môi nó mấp máy không thành tiếng, chỉ còn hơi thở đứt quãng cố nói ra một điều gì đó. Ông Lý không leo lên. Ông rút điện thoại, tay run đến mức phải bấm lại số 2 lần. Đứa nhỏ nhà Hồ Quân đang bị thương, mau tới đây đi. Ông cởi áo khoác, quấn quanh người đứa bé, rồi ngồi thập xuống bên cạnh. Không dám bế nó lên, không dám hỏi thêm điều gì nữa. Từ trong nhà, không có tiếng động nào vọng ra, không tiếng bước chân, không tiếng gọi, chỉ có gió lùa qua khe cửa mở. Cánh tay Dũng buông xuống nền xi măng còn mới, ngón tay vẫn hướng lên cầu thang, như thể nó đã dùng hết sức lực cuối cùng chỉ để báo cho mọi người đi về phía tầng 2. Xe cấp cứu tới sau đó 9 phút, công an huyện tới sau 11 phút. Ông Lý đứng lùi lại phía hàng rào, nhìn hai người mặc sắc phục bước qua ngưỡng cửa, tiến về phía cầu thang mà chính ông không dám lên. Ngày hôm đó không còn là một ngày bình thường của thị trấn Kiến Nam này. Cuối năm 2014, Hồ Quân đang đứng giữa sân đếm từng tờ tiền trước mặt cả đội thợ. Đây là lần đầu tiên trong đời ông cầm một xấp tiền dày như vậy để đưa cho người khác. Ông đếm rất chậm, môi mấp máy theo từng con số, thỉnh thoảng dừng lại đếm lần 2 cho chắc. Gió cuối năm thổi tung mấy tờ giấy vụn ở góc sân, nơi vẫn còn ngổn ngang vật liệu xây dựng chưa dọn hết. Đủ chưa? Quân hỏi, mắt vẫn dán vào xấp tiền trên tay. Đủ rồi chú. Người thợ cả gật đầu, tay quệt mồ hôi trên trán dù trời đang rất lạnh. Quân gấp gọn phần còn lại, nhét vào túi áo trong, vỗ nhẹ lên đó 2 cái như để chắc chắn nó sẽ không rơi ra. Ông nhìn lên mái ngói mới, rồi nhìn quanh sân, nền xi măng còn chưa ngả màu, cánh cửa gỗ còn thơm mùi sơn. Phía sau người thợ cả, mấy người thợ khác đang thu dọn giàn giáo, chuẩn bị đồ nghề để trở về. Một thanh niên trẻ đi theo thợ sơn tường xách xô nước rửa cọ ra góc sân, dáng còn lóng ngóng của người mới vào nghề vài tháng. Cậu ta không thuộc biên chế chính thức của đội, chỉ đi theo phụ việc vặt. Ai cũng quen mặt quanh công trường, nhưng chẳng mấy ai nhớ tên. Khi Quân quay lại bắt tay từng người để cảm ơn, cậu ta cũng chìa tay ra theo, lý nhí một câu chào rồi tiếp tục công việc đang dang dở. Vợ Quân bưng ra một ấm trà, rót cho từng người trong đội, tay run nhẹ vì lạnh. Nhà tôi giờ có chỗ che mưa che nắng đàng hoàng rồi, bà nói, giọng còn ngượng nghịu, cố nén niềm vui sướng. Dân làng vẫn hay nói vợ chồng Quân là những người không tranh giành gì với ai. Ông trồng cây hoàng liên ở trên đồi, sáng nào cũng dậy trước khi gà gáy, đi bộ nửa tiếng lên nương rồi mới về ăn sáng. Bà lo việc nhà, gánh nước, chăm mấy luống rau sau bếp. Đứa con trai 8 tuổi ngày ngày chạy quanh sân đất. Mấy ngày sau khi dọn vào, có người buôn dược liệu ghé lên đồi, mang theo 9.000 tệ trả cho lứa cây hoàng liên mà Quân bán được trong năm. Ông nhận tiền, đếm lại 2 lượt trước mặt người kia cho phải phép, cười cảm ơn, rồi gấp cẩn thận cho vào cùng chỗ với khoản tiền còn lại từ đợt xây nhà lần trước. Cất trong một căn tủ ở phòng ngủ tầng 2, chỗ ông vẫn nghĩ là kín đáo nhất trong nhà, sau lớp quần áo mùa đông ít khi lấy ra. Tối hôm đó, ông Vương hàng xóm ghé chơi. 3 người ngồi trước hiên, nói chuyện mùa màng, chuyện giá hoàng liên năm nay có nhích lên chút ít. Dũng chạy ra chạy vào, khoe với chú Vương cái phòng riêng lần đầu nó có trong đời, kéo tay ông lên tận cửa phòng để chỉ cho cái giường mới còn thơm mùi gỗ. Từ giờ khỏi lo dột nữa rồi, Vương nói, vỗ vai Quân khi chở xuống sân. Quân nhìn lên mái nhà, ánh mắt có gì đó vừa nhẹ nhõm, vừa cảm thấy chưa quen. Cũng phải mất bao lâu mới có được ngôi nhà này. Trước ở nhà cũ, mưa to là cả nhà phải dọn giường qua góc khác. Vương về lúc trời sẫm tối, vợ Quân dọn dẹp ấm chén, gọi Dũng vào tắm rồi ngủ sớm. Mai còn phải dậy cho kịp buổi chợ phiên.
Quân ngồi lại một lúc lâu ngoài sân, nhìn đèn hắt ra từ ô cửa sổ mới, tính nhẩm trong đầu xem sang năm còn phải lo khoản gì cho căn nhà này. Cái sân sau còn chưa lát xong, cái hàng rào phía sau vẫn chỉ là mấy thanh tre gác tạm. Ông vào trong, cài then cửa như thói quen mọi tối. Cánh cửa gỗ còn cứng, then còn mới, đóng vào nghe một tiếng cạch rất chắc chắn. Ông không kiểm tra cửa sổ chống trộm ở sân thượng vì nó còn mới hơn cả cánh cửa chính, chắc chắn hơn bất cứ thứ gì ông từng có. Ông không biết khung sắt đó, thứ ông tự hào nhất trong nhà, được lắp trong những ngày cuối cùng của công trình, khi cả đội thợ, kể cả những người chỉ phụ việc vặt vài buổi, đều từng có mặt trên sân thượng ấy ít nhất một lần. Đội trưởng Lâm tới hiện trường khi xe cấp cứu vừa chở Dũng đi được vài phút. Ông đứng ở ngưỡng cửa một lúc lâu trước khi bước vào. Vết máu trên nền xi măng đã bắt đầu khô sẫm lại ở rìa, vẫn còn ướt ở giữa. Cửa chính có dấu hiệu bị cạy không? Ông hỏi người cảnh sát trẻ đang chụp ảnh ở hiện trường. Không, thưa đội trưởng. Then cửa vẫn cài từ bên trong. Chúng tôi phải nạy nhẹ mới vào được. Lâm gật đầu, ghi vào sổ tay. Ông đi một vòng tầng dưới trước khi lên gác. Bếp vẫn còn nguyên bát đũa, phòng khách không xáo trộn, cửa sổ tầng 1 đóng kín, chốt gài còn nguyên vẹn, không một vết cạy. Cầu thang dẫn lên tầng 2 còn nguyên vẹn, không có dấu hiệu giằng co. Ông bước từng bậc, tay đeo găng, mắt quét dọc hai bên tường. Cửa phòng ngủ mở toang. Ông dừng lại ở ngưỡng cửa, không bước vào ngay. Máu bắn lên tường, thành vệt dài chéo từ đầu giường ra phía cửa sổ. Hai người nằm trên giường, tư thế vẫn giữ nguyên như lúc ngủ say. Không ai kịp chở mình, không có dấu hiệu giằng co nào. Đã tử vong nhiều giờ. Bác sĩ pháp y nói sau lưng ông, giọng đều đều như đang đọc. Hung khí cùn, ra tay nhiều nhát, tập trung ở vùng đầu. Cả hai đều không có vết thương phòng vệ ở tay. Nghĩa là họ không kịp tỉnh dậy. Nhiều khả năng là vậy. Lâm cúi xuống nhìn gầm giường, một cây búa cán gỗ dính máu đã sẫm màu nằm lật một góc như bị đá văng trong lúc hỗn loạn. Búa này của nhà họ à? Dạ, đang kiểm tra. Một cảnh sát trẻ đứng gần cửa sổ giơ tay ra hiệu. Đội trưởng, ra đây xem cái này. Trước khi ra ngoài, Lâm liếc qua chiếc tủ gỗ kê sát tường. Một ngăn kéo đã bị kéo ra nửa chừng, mấy lớp áo mùa đông bị lật tung, vài chiếc áo rơi cả xuống sàn. Ông không chạm vào, chỉ ghi lại. Ngăn tủ bị lục tung, chưa rõ mất mát gì. Ông đi theo dấu chân ra cửa sổ, cửa phòng ngủ trổ ra một khoảng sân thượng nhỏ, nơi nhà thường phơi đồ. Dấu chân bùn đất in mờ trên nền xi măng, đi theo một chiều duy nhất từ mép sân thượng vào trong nhà. Ông đi theo dấu chân ra ngoài, ngay sau cánh cửa dẫn ra sân thượng, một đôi găng tay dính máu bị vứt lại, cùng với chiếc đèn pin nhỏ, loại cầm tay hay bán ở chợ huyện. Pin vẫn còn sáng khi bật thử. Không mang theo vũ khí khi bỏ chạy. Lâm lẩm bẩm, có lẽ bỏ đi rất vội. Ông đi tới rìa sân thượng, nhìn xuống, một bên là tường thẳng đứng giáp lối vào chính, phía còn lại là dốc thoải xuống sườn đồi, chỗ có mấy bụi cây thấp. Ông cúi người, soi đèn vào phần tường sát sườn đồi. Có những vết xước mờ trên lớp vữa, cắt đều nhau, kiểu vết để lại khi người ta bám tay và đặt chân leo lên, chứ không phải là trèo qua vội vàng. Cửa sổ chống trộm ở đây. Cảnh sát trẻ chỉ vào khung sắt gắn quanh sân thượng. Còn nguyên, không vết cạy, không vết cắt. Lâm đứng thẳng lại, nhìn xuống sườn đồi phía dưới, con dốc quen thuộc với bất kỳ ai từng lên xuống nhà này nhiều lần. Ông quay vào trong, nhìn lại cánh cửa chính vẫn còn cài then, khóa cửa sổ tầng dưới vẫn nguyên vẹn, không nơi nào bị cậy phá, ngoài lối duy nhất ở trên cao. Ông nói với người bên cạnh, toàn bộ quá trình không gây tiếng động đủ lớn để người trong nhà tỉnh giấc trước khi bị tấn công. Không cậy, không phá, người này biết chính xác phải leo chỗ nào, và biết chính xác cửa phòng ngủ ở đâu ngay khi vào tới trong nhà. Ông đứng lặng một lúc lâu giữa căn phòng còn mùi sơn mới, mùi máu đã bắt đầu lẫn vào. Tự hỏi ai trong cái làng nhỏ này thuộc lòng một ngôi nhà mới xây đến vậy, mới tới mức chính chủ nhà còn chưa kịp quen hết từng góc trong nhà. Bác sĩ pháp y ngồi xổm cạnh giường, đo lại khoảng cách giữa các vệt máu bắn ra trên tường. Nhiều nhát liên tiếp, không ngắt quãng lâu, người ra tay không do dự giữa chừng. Số lượng vết thương nói lên điều gì về hắn? Không phải chuyên nghiệp. Bác sĩ đứng dậy, gỡ găng tay. Chuyên nghiệp thì ít nhát hơn, chính xác hơn. Đây là kiểu ra tay hoảng loạn, hoặc quá sợ để dừng lại giữa chừng. Lâm ghi lại câu đó vào sổ, gạch chân 2 từ, hoảng loạn. Xuống tới sân, ông gặp lại ông Lý đang ngồi trên bậc thềm nhà hàng xóm, hai tay vẫn còn run. Lâm ngồi xuống bên cạnh, không hỏi ngay, chờ một lúc cho người đàn ông lớn tuổi bình tĩnh lại. Ông thấy cửa mở hé ra từ khi nào? Tôi đi ngang lúc 9 giờ như mọi sáng. Ông Lý xoa tay vào nhau.
Bình thường giờ đó cửa đã đóng, Quân với vợ ra đồng hết rồi. Hôm đó cửa mở tôi mới để ý. Ông không nghe thấy gì trong đêm à? Nhà ông cách đây bao xa? Cách một đoạn, không gần lắm. Tôi ngủ say chẳng nghe gì hết. Ông Lý nhìn lên phía cửa sổ tầng 2 rồi quay mặt đi ngay, không muốn nhìn lâu hơn. Giá mà tôi đi sớm hơn một chút. Lâm không nói gì để an ủi. Ông đứng dậy ra hiệu cho đội kỹ thuật tiếp tục đo đạc vết chân trên sườn đồi, đối chiếu kích cỡ với những đôi giày từng để lại dấu quanh khu vực công trường. Việc đó sẽ mất vài ngày, nhưng là việc duy nhất còn lại để bắt đầu. Dân làng ai được hỏi cũng trả lời rất giống nhau. Vợ chồng Quân hiền lành, không cãi cọ với ai, không nợ nần, không thù oán. Lâm gạt bỏ động cơ tình thù trong vòng 1 ngày. Còn lại chỉ là tiền. Nhà nạn nhân nghèo nhất cái làng này. Một cảnh sát nói khi cả đội họp lại vào buổi tối, tấm bảng trắng đã dán đầy ảnh hiện trường. Ngoài căn nhà mới, họ chẳng có gì đáng để cướp. Trừ khi hung thủ không biết điều đó. Lâm gõ ngón tay lên bàn. Nhìn từ ngoài vào, nhà mới, khang trang, không phải ai cũng biết tình trạng kinh tế của chủ nhà. Giả thuyết đó dẫn tới một hướng, đó là người lạ, chọn nhà vì vẻ ngoài, không quen ai trong nhà của Quân. Nhưng Lâm nhớ lại cánh cửa không hề bị cạy, dấu chân đi thẳng không hề do dự. Không khớp, ông nói. Kẻ lạ không rành đường lên xuống nhanh như vậy. Với lại toàn bộ quá trình quá gọn, quá nhanh, không hề khiến người trong nhà kịp phát giác. Đội của ông tìm gặp người buôn dược liệu để xác nhận lại khoản tiền. Người này nhớ rõ, đưa đủ 9.000 tệ, đếm trước mặt Quân không thiếu một tờ. Ông ấy còn đếm lại 2 lần cho chắc. Người buôn nói, ông ta cẩn thận lắm. Khoản tiền đó không có mặt trong bất cứ ngăn tủ nào ở hiện trường. Ông Vương, hàng xóm gần nhất, được mời lên đồn lần nữa để kể lại chiều hôm đó. Tôi ghé chơi vào buổi chiều, ngồi nói chuyện với vợ chồng nó một lúc rồi về. Vương xoay xoay chén trà nguội trước mắt, tay hơi run. Tối đó tôi không nghe gì cả, nhà tôi cách có mấy trăm mét mà không nghe thấy gì. Trước khi ghé nhà Quân ông đi đâu? Ra ngân hàng trên thị trấn, rút ít tiền, xong đi thẳng qua nhà nó luôn, không ghé ở đâu khác. Lâm nhìn đồng nghiệp bên cạnh, một người rút tiền ở ngân hàng rồi đi thẳng về một ngôi làng nhỏ. Nếu có ai để mắt tới, theo dõi rồi đi lạc vào nhầm nhà kế bên. Nếu như vậy thì mọi thứ sẽ khớp. 3 ngày sau, đội của Lâm rà từng khung hình camera an ninh dọc con đường từ ngân hàng về làng, từng đoạn một, từng chiếc xe máy đi qua khung hình. Người cảnh sát phụ trách camera tắt màn hình sau buổi làm việc thứ 3 liên tiếp. Không có ai theo ông Vương cả, không có xe nào đi cùng tốc độ, không ai nán lại lâu bất thường. Một hướng điều tra nữa khép lại. Trong lúc đó, tin từ bệnh viện báo về, Dũng đã qua cơn nguy kịch, tỉnh táo hơn, có thể trả lời vài câu hỏi ngắn. Lâm tới bệnh viện, ngồi xuống cạnh giường, giọng cố giữ nhẹ nhàng nhất có thể. Cháu nhớ được gì không? Đêm đó ai đã vào nhà? Dũng nhìn lên trần nhà một lúc lâu trước khi trả lời. 4 người, mặc đồ đẹp, không nói gì hết, cứ vậy xong vào đánh. Nó dừng lại, ngón tay bấu vào mép chanh. Rồi họ đi xe máy, 2 chiếc. Cháu có nhớ mặt ai không? Một người, tóc dựng lên, màu vàng. Dũng cố hình dung, mắt nhắm lại một lúc. Con chưa thấy ai tóc như vậy ở làng mình bao giờ. Chi tiết đó đủ để cụ thể để lần theo. 3 ngày sau, đội của Lâm tìm ra một thanh niên ở làng bên có kiểu tóc màu gà nhuộm vàng, hiếm gặp ở vùng nông thôn này. Cậu ta ngồi trước bàn thẩm vấn, hai tay siết chặt vào nhau, giọng lắp bắp ngay từ lần đầu tiên. Bọn em có tới làng đó vào chiều mùng 2 thật, nhưng không phải để cướp của. Có hẹn đánh nhau với một đứa khác, xong việc là về liền. Cậu ta liếm môi, mắt đảo qua Lâm rồi lại cúi xuống. Tụi em về nhà trước khi trời tối hẳn, không quay lại đó nữa. Lời khai của cậu ta khớp với 3 người bạn đi cùng, khớp với nhiều người dân làng từng chứng kiến trận ẩu đả buổi chiều ngày hôm đó ngoài bãi đất trống. Không ai trong nhóm quay lại làng vào ban đêm, không ai có lý do gì để quay lại. 4 cái tên bị gạch ra khỏi danh sách. Lâm quay lại bệnh viện lần thứ 2. Lần này Dũng kể một câu chuyện khác hẳn. Hung thủ là một người đàn ông to lớn, đi một mình, không phải 4 người đi xe máy. Rồi vài phút sau, nó lại đổi câu trả lời, nói đó là do chú Vương hàng xóm. Cháu chắc không? Lâm hỏi, cố không để giọng mình lộ ra sự sốt ruột. Dũng không trả lời được câu hỏi nào tiếp theo cho rõ ràng. Bao nhiêu người, họ vào từ đâu, mặc đồ gì? Mỗi câu hỏi lại kéo ra một chi tiết khác với lần trước. Có lúc nó im lặng rất lâu, rồi bật khóc mà không nói thêm được gì. Bác sĩ giải thích riêng với Lâm ở ngoài hành lang.
Tổn thương vùng đầu có thể làm rối trí nhớ. Có khi cháu đã nhìn thấy đám thanh niên ẩu đả ban chiều, rồi trong lúc mê man lại lẫn hai chuyện là một. Chưa kể còn quá sốc để phân biệt cái gì là thật, cái gì là cơn ác mộng. Lâm đứng ở hành lang bệnh viện, nhìn qua cửa kính vào phòng nơi Dũng đang thiêu thiêu ngủ. 3 hướng điều tra, 3 lần khép lại. Cuộc điều tra quay về đúng chỗ nó bắt đầu. Một ngôi nhà mới xây, 2 người đã chết, một đứa trẻ không thể nói rõ ai đã làm điều đó, và một khoản tiền 9.000 tệ vẫn chưa tìm thấy ở đâu. Đội theo dõi tài chính báo cáo lại sau một tuần rà soát, khoản chi lớn nhất của gia đình Quân trong 6 tháng qua là tiền xây nhà. Vật liệu do chính quyền với dân làng tài trợ, người cảnh sát trình bày, chỉ vào cột số trên bảng. Nhưng phần công thợ, Quân vẫn phải tự trả, một khoản không nhỏ so với thu nhập cả năm của họ. Lâm nhìn tấm bảng ghi lại các cột mốc thời gian đã dựng lên suốt mấy ngày qua. Một dòng chữ ông tự tay khoanh tròn. Kẻ ra tay biết đường lên sân thượng, biết trong nhà có tiền, nhưng lại không biết nhà này thực ra nghèo tới đâu. Đội thi công, ông nói, không phải người ở đó lâu dài, mà đủ để biết địa hình, nhưng không đủ thân thiết để biết rõ gia cảnh thật của nạn nhân. Mẫu máu của toàn bộ đội thợ được thu thập trong buổi sáng. Từng người xếp hàng ở trạm y tế xã, không mấy ai hiểu vì sao mình bị gọi tới. Người thợ cả đứng cuối hàng, khoanh tay, mặt không giấu vẻ khó chịu. Chúng tôi xây nhà cho họ, giờ lại bị nghi ngờ là giết họ. Đây là thủ tục cần thiết cho tất cả những ai từng ra vào công trình đó, Lâm nói, giọng không đổi. Càng sớm loại trừ, càng sớm tìm đúng người. Kết quả đối chiếu với mẫu sinh học trên cây búa và đôi găng tay bỏ lại được gửi về sau 3 ngày. Không một ai trùng khớp. Một hướng đi nữa tưởng như đã đóng lại. Nhưng Lâm không gạch tên đội thi công khỏi danh sách. Ông ngồi lại một mình trong phòng họp, nhìn danh sách tên từng người thợ, rồi tự hỏi liệu có ai trong đó không có mặt vào hôm lấy máu hay không. Quan hệ xã hội của vợ chồng Quân quá đơn giản. Ngoài dân làng quen mặt từ nhỏ, người lạ duy nhất họ từng tiếp xúc gần đây chỉ có nhóm thợ xây. Ông tìm gặp chủ thầu lần thứ 2. Anh nhớ kỹ giúp tôi, Lâm nói, đặt tách trà xuống bàn không chạm môi. Có ai trong đội, dù chỉ một buổi, mà chúng tôi có thể đã bỏ sót hay không? Người không có tên trong danh sách công nhân chính thức. Chủ thầu ngồi im một lúc, ngón tay gõ nhẹ lên thành ghế, mắt nhìn vào khoảng sân trước nhà như đang cố lục lại điều gì đã cũ. Cuối năm ngoái, lúc Quân trả hết tiền công, ông ấy đếm tiền ngay giữa sân, trước mặt cả đội. Ông ngừng lại. Lúc đó có một đứa đi theo thợ sơn tường. Là học việc thôi, không thuộc biên chế chính thức nên tôi cũng hay quên mất nó. Nó đứng đó, nhìn hết cả buổi, từ lúc đếm tới lúc cất tiền vào túi. Tên gì? Chủ thầu nhíu mày và cố nhớ. Châu Văn Phương. Lâm tìm gặp người thợ sơn tường ngay chiều hôm đó, người từng dẫn Phương theo học việc. Nó theo tôi vài tháng thôi, việc vặt là chính, pha sơn, dọn dẹp. Người thợ gãi đầu cố nhớ lại. Cái hôm chú Quân trả tiền công, nó đứng cạnh tôi coi, mắt cứ dán vào chỗ tiền. Tôi còn đùa nó, bảo nhìn gì mà nhìn dữ vậy, để dành tiền cưới vợ à? Sau đó anh còn thấy nó tới khu đó nữa không? Không, hết việc là hết. Nó cũng nghỉ theo tôi sau đợt đó. Nghe nói suốt ngày ngồi tiệm nét ở trên thị trấn á. Lâm ghi cái tên vào sổ, gạch dưới 2 lần. Châu Văn Phương ngồi trước bàn thẩm vấn, hai tay đặt trên đùi, mắt nhìn xuống mặt bàn nhiều hơn là nhìn Lâm. Áo khoác anh ta mặc còn mới, kiểu dáng của thị trấn chứ không phải đồ lao động thường ngày. Tối mùng 2 rạng sáng mùng 3, anh ở đâu? Trong tiệm nét, chơi cả đêm luôn, tới sáng mùng 3 mới về. Phương trả lời nhanh, gần như đã chuẩn bị sẵn. Cả đêm không ra ngoài? Không, ngồi lì trong đó, có gì đâu mà ra. Anh ta khoanh tay, ngã người ra sau một chút như muốn cố tỏ ra thoải mái. Chủ tiệm nhớ anh chứ? Chắc nhớ, em ngồi máy số 8, ngồi cả đêm. Phía sau vỏ bọc bình tĩnh đó, Phương cảm thấy lòng bàn tay mình đã đẫm mồ hôi từ câu hỏi đầu tiên. Anh ta đã nghĩ tới tình huống này nhiều lần trong 3 ngày qua, đã tập câu trả lời trong đầu, nhưng ngồi trước mặt người đàn ông này, mọi câu chữ chuẩn bị sẵn bỗng trở nên mỏng manh. Lâm gật đầu, không nói thêm, ra hiệu cho đồng nghiệp đặt một sấp ảnh cắt từ camera an ninh trước mặt Phương. Ảnh chụp một thanh niên lái xe máy rời khỏi tiệm internet lúc gần 22 giờ tối ngày mùng 2. Góc máy quay đúng vào khuôn mặt, áo khoác giống hệt cái đang mặc trên người. Phương im lặng. 22 giờ tối ngày mùng 2, anh rời tiệm net, camera trên đường ghi lại rõ. Lâm đẩy tấm ảnh lại gần hơn một chút. 1 tiếng sau, cũng chiếc xe đó, anh quay lại. Anh vừa nói với tôi là ngồi lì trong đó không ra ngoài. Tay Phương siết lại trên đùi, anh ta liếc nhanh về phía cửa rồi lại nhìn xuống bàn.
Đi mua đồ ăn thôi. Mua đồ ăn ở đâu mà mất cả 1 tiếng? Phương không trả lời ngay. Anh ta xoa hai bàn tay vào nhau, dù trong phòng không hề lạnh. Quán hơi xa. Quán nào? Rồi hắn im lặng. Anh có 1 tiếng đồng hồ, không ai biết anh ở đâu. Lâm nói, giọng không lớn hơn, chỉ là chậm hơn. Nhà Quân cách tiệm nét bao xa, anh biết rõ hơn tôi. Anh từng theo đội thợ lên đó ở cả tháng trời. Phương ngẩng lên rồi lại cúi xuống ngay. Môi anh ta mấp máy vài lần trước khi bật ra được câu nói gì đó, nhưng không thành lời. Ngón tay anh ta bấu chặt vào mép bàn, đầu ngón tay trắng bệch. Tôi sẽ hỏi lại lần nữa. Lâm nói, 1 tiếng đó anh đi đâu? Em không... Phương bắt đầu mở miệng rồi dừng lại giữa chừng. Im lặng kéo dài đủ lâu để trở thành câu trả lời riêng của nó. Anh im lặng cũng không thay đổi được gì, Lâm nói. Phương ngồi thẳng lưng lên, cố lấy lại vẻ điềm tĩnh đã mất từ mấy phút trước. Em cần nghĩ lại. Nghĩ bao lâu cũng được. Lâm đứng dậy, đẩy ghế lùi lại. Nhưng có những thứ không đợi anh nghĩ xong đâu. Mẫu ADN lấy được ngay trong đêm chuyển đi đối chiếu khẩn với mẫu thu được từ cây búa và đôi găng tay bỏ lại trên sân thượng. Phương bị giữ lại trong phòng chờ, không ai nói chuyện với anh ta thêm. Chỉ có tiếng đồng hồ treo tường gõ đều đặn từng phút một. Kết quả trả về sau đó không lâu. Trùng khớp. Khi Lâm bước vào phòng lần cuối, đặt tờ kết quả trên bàn. Phương nhìn nó một lúc lâu không nói gì. Rồi anh ta gục đầu xuống, hai vai run lên. 55 giờ kể từ khi ông Lý phát hiện Dũng nằm trên ngưỡng cửa, Châu Văn Phương thừa nhận. Cả ngày mùng 2, Phương ngồi lì ở tiệm nét, không rời màn hình quá vài phút. Tiếng bàn phím lách cách quanh anh ta không đứt. Mùi mì gói người khác ăn dở bay sang từ bàn bên cạnh mỗi lúc một rõ hơn khi trời tối dần. Tiền trong túi cạn dần theo từng giờ ngồi máy. Tới tối chỉ còn đủ trả tiếp tiền giờ, không còn đồng nào cho một bữa ăn. Anh ta nhìn đồng hồ ở góc màn hình, tính nhẩm số tiền còn lại, rồi lại quay về chơi tiếp. Cố không nghĩ tới cái bụng đang réo. Bụng anh ta đã cồn cào từ chiều. Anh ta lục túi quần, túi áo khoác, không tìm thấy gì ngoài mấy đồng xu lẻ, đủ mua nửa gói kẹo, chứ không đủ mua một bát mì. Đi đâu có thể kiếm tiền tiêu đây? Câu hỏi lợn vởn trong đầu một lúc, trước khi một cái tên hiện ra rõ ràng. Hồ Quân. Người đàn ông từng đếm một xấp tiền giày ở giữa sân, trước mặt cả đội thợ hồi cuối năm ngoái. Anh ta nhớ rõ cảnh đó hơn bất cứ điều gì khác trong những tháng theo học nghề. Phương đứng dậy, dắt xe máy ra khỏi tiệm, không nói với ai một câu nào. Chủ tiệm chỉ liếc nhìn lên màn hình, không hỏi gì thêm. Khách ra vào lúc này là bình thường. Đường lên nhà Quân anh ta đã đi lại nhiều lần hồi còn theo thợ sơn tường. Đêm mùng 2 không trăng, hai bên đường chỉ có ánh đèn xe quét qua từng khúc cua quen thuộc. Anh ta không cần bật đèn pha, không cần hỏi đường, cứ theo trí nhớ mà chạy thẳng tới chân đồi, dựng xe lại ở một bụi cây quen, rồi leo lên bằng lối tắt qua sườn dốc, chỗ duy nhất không có cửa sổ chống trộm che kín. Sân thượng vẫn như anh ta nhớ, chỉ khác là tối om. Không có ai phơi đồ, không có tiếng nói cười vọng ra từ trong bếp như những buổi chiều anh ta còn tới làm việc. Cửa dẫn vào phòng ngủ không khóa từ bên trong. Trong đầu Phương lúc đó chỉ có một việc, đó là tìm tiền. Anh ta nhớ có lần nhìn thấy một cây búa dựng ở góc phòng, hồi còn phụ việc sửa lại cái giá gỗ cho nhà này. Anh ta rọi đèn pin một vòng, ánh sáng lướt qua khung giường, qua chiếc tủ gỗ, dừng lại ở góc phòng. Cây búa vẫn ở chỗ cũ. Anh ta cầm búa lên, tay siết quanh cán gỗ. Có một khoảnh khắc anh ta đứng yên, nhìn về phía giường, nghe tiếng thở đều của hai người đang ngủ say. Sau đó mọi thứ diễn ra rất nhanh. Trong bóng tối chỉ có ánh đèn pin chao đảo trên tường, không kịp để lại một tiếng động nào đủ lớn. Hai vợ chồng Quân không kịp trở mình. Sau đó Phương lục khắp phòng, mở từng ngăn tủ, lật cả chăn gối, tay vẫn còn run vì những gì vừa xảy ra ít phút trước. Anh ta tìm thấy vài chục tệ, nhét trong một cái hộp thiếc cũ, đủ để trả tiền nét còn thiếu và mua một bát mì gói. Không có xấp tiền dày như anh ta nhớ, khoản tiền 9.000 tệ hay là khoản tiền công anh ta đã từng nhìn thấy không nằm ở bất cứ ngăn tủ nào anh ta lục qua. Có thể nó đã được cất ở một chỗ khác, có thể trí nhớ của Phương vào buổi chiều cuối năm đó đã phóng đại con số lên nhiều hơn thực tế rất nhiều. Phương đứng giữa căn phòng lộn xộn một lúc, thở dốc, rồi nghe một tiếng động khe khẽ từ phía cầu thang. Anh ta không dừng lại kiểm tra. Ngoài cửa sổ, sương đêm đọng thành hơi lạnh trên tay anh ta. Lúc đó vẫn còn đang bấu chặt lấy cây đèn pin. Rời khỏi nhà bằng đúng lối cũ, Phương để quên đôi găng tay và chiếc đèn pin ngay sau cánh cửa sân thượng trong lúc vội vã trèo xuống.
hai chân run tới mức suýt trượt trên sườn dốc quen thuộc. Anh ta chạy xe quay lại thị trấn, tay lái loạng choạng một đoạn ngắn trước khi lấy lại được nhịp bình thường. Anh ta ngồi đúng vào chỗ cũ trong tiệm net, mở lại màn hình như thể 1 tiếng đồng hồ vừa qua chưa từng có gì xảy ra. Người ngồi bàn bên cạnh vẫn đang chơi ván game dang dở lúc anh ta đi. Không ai để ý anh ta đã biến mất bao lâu. Bát mì gói anh ta mua tối đó ở quầy tạp hóa gần tiệm. Ăn xong, không còn nhớ là vị gì. Anh ta ngồi tới sáng, mắt dán vào màn hình, tay thỉnh thoảng run lên mà tự anh ta cũng không giải thích được vì sao. Có lúc anh ta ngừng chơi, nhìn chằm chằm vào màn hình máy tính, rồi lại bấm tiếp như không có chuyện gì. Sáng mùng 3, anh ta rời tiệm net lúc trời đã sáng hẳn, đi ngang qua, nghe người dân đang bàn tán về một vụ án mạng nào đó ở ngoài thôn. Rồi hắn bước đi, không dừng lại để nghe thêm. Ngôi nhà mới vẫn còn đó, mái ngói chưa kịp ngã màu bụi thời gian, nhưng rồi không ai ở lại đó lâu sau ngày hôm ấy. Dũng lớn lên trong nhà người thân, mang theo một vết sẹo trên đầu và một trí nhớ không bao giờ ghép lại trọn vẹn đêm mùng 2 tháng Giêng. Không ai trách nó vì những lời khai không khớp nhau. Nó là nhân chứng duy nhất còn sống, và nó mới 8 tuổi. Có người nói sau này lớn lên, thỉnh thoảng nó vẫn hỏi người nhà một câu không ai trả lời được trọn vẹn. Đêm đó nó đã thấy gì là sự thật, và bao nhiêu phần chỉ là những mảnh vỡ mà trí óc tự ghép lại theo cách riêng của nó. Châu Văn Phương nhận án tử hình vì tội giết người, cướp của, cố ý gây thương tích. Số tiền anh ta lấy đi tối hôm đó chỉ đủ trả một buổi chơi net còn thiếu và một bát mì gói. Cây búa từng dựng ở góc phòng để sửa một cái giá gỗ, không ai còn nhớ rõ ai đã sử dụng và để lại chỗ đó, trước khi nó trở thành hung khí, tước đi mạng sống của hai người. Phải có những sự việc xảy ra khiến mọi người không thể giải thích được. Hai người đã nằm xuống, chỉ đánh đổi thành vài giờ chơi internet và một bát mì giữa đêm. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe tập tuần này của series phá án được phát trên kênh Thế Giới Ngàn Lớp.